sếp ấy nó oai lắm, nó bảo tranh người yêu của nó. Không phải đâu, đấy là chắc là cháu Vân ghen nhầm rồi. Con gà kiến đòi con gà mẹ gà trống cũng đòi, cái này tôi chẳng hết giống à? 3 con vịt thật to này với một 2 con gà là được rồi. Hai mẹ con bà chỉ ăn con bé này thôi. Mấy con này chắc mấy hôm lấy đi cho bà thôi, Tôi không dùng là bé này đâu. Không cho gà thì thôi, tôi chỉ lấy một con gà thôi. Xong là bắt 4 con vịt to nhất đây. Bà bảo tôi bán 5-6 con to kia chẳng hết à? Con không đi làm à? Thế hôm nay con được nghỉ à? Có khi bố mẹ cao vườn cũng được. Đậm lắm con ạ. Sợ nhiều nữa.
Con này chưa không ở nhà đâu. Không ai đâu. Con tàu ở dưới nữa. Rồi đi đâu? Xuống dưới đi xem. Con cao vườn đấy à? Bà lên đây làm gì? Lên chơi thôi. Bà cao vườn trồng cái gì đấy? Con tôi cào để đào luống lên xong mình gieo một tí rau muống này. Cái loại rau muống này. Rau muống á? Vâng. Đây còn nhiều đây đấy. Con này mà phải cưa đất, có đất trồng thêm phải đào về lại gieo tiếp chứ. Đẹp Chứ mà thế. để đất trống không thế không được đâu. Đẹp thế, thì một đứa nhá. Bà ăn cứ lấy mà. Ăn cứ lấy đi. Bà hôm nay lên làm gì ấy? Có việc gì à? Có một chút việc. Có chút việc thì nói đi. Thì nhắc lại bà hôm trước ấy, bà cô cũng chuẩn bị làm nhà rồi. Thì nhắc bà đến lúc làm ấy thì bà đem cả vịt đi cho. Từ mấy tuần trước bà về đã nói rồi, tôi nhớ rồi mà, nhưng mà chẳng qua tôi không biết ngày thôi. Nếu tôi biết ngày thì mẹ con tôi vẫn mang đi mà. Nhưng mà đứa con trai ấy đi mời mọi người, nhờ mọi người làm nhà rồi chưa bảo đến bà hay mẹ con à? Không biết đâu, không thấy con trai của bà bảo đâu. Thế tưởng là con trai cũng bảo rồi, là con trai vẫn chưa bảo ấy. Chưa thấy nói cái gì đâu. Thế thì Thế thì bà lên đây chuyện này thế á? vâng, có chuyện này cũng về báo bà thì may bà quên đấy. Bà cũng biết. Tôi không biết ngày thôi, tôi không quên đâu. Mấy tuần trước bà đã về đến đây bà đã nói rồi. Chẳng qua là tôi không biết ngày thế thôi. Hình như là sắp đến ngày rồi. Đến ngày mai ngày kia ấy là đến ngày dựng rồi. Thế à? Vâng. Bây giờ đã tìm thợ về lắp hết rồi. Giờ chỉ biết chuẩn bị các loại xong là mình dựng thôi. Bà nói thế thì bà cứ yên tâm đi. Hôm đấy mẹ con tôi đi, mẹ con tôi khác mang gà mang vịt đi cho. Nhưng mà tôi cũng phải lên nhắc bà ấy. Không nhắc thì bà nó cũng bà quên thì đến hôm đấy làm đấy thì tôi không có cái gì ăn đâu. Tôi chỉ xem mấy cái đàn bà hay mẹ con đem vịt đem gà đi cho thì tôi mới có mủ ăn. Vâng, tôi biết rồi, đến lúc đấy mẹ con tôi khác mang xuống cho bà. Bà cứ yên tâm đi. Bà nhắc nhở như thế là tôi biết rồi. Hai mẹ con bà là có ăn bớt con nào vịt nữa cho không? Không. Dạo này mình về nó đếm nó thấy ít ít đấy. Lấy xem thấy ít lắm. Không, cũng như thế mà. Mẹ con tôi không được ăn đâu. Thế thì hôm nay con Cơm là không đi làm rồi à? Thấy đi với cái thằng làm sếp ấy. Nó làm làm thư ký nó oai lắm đấy. Thế nào? Bà nói thế nào?
con gái tôi thế nào? Nó làm oai lắm. Ai thế nào? Bảo tôi đi làm ấy, làm việc ấy được người ta thì trả cho người ta thì 400-500. Ta đi làm ấy có được tôi đi làm ấy có được trả nó 300 tiền. Thì tôi đòi 400 nó không trả, và không trả đâu. Mỗi 200 tiền thôi. Nhưng mà kỳ kèo lắm, nó không trả luôn. Bà ơi, nhưng mà con gái tôi vừa đi làm thế này làm gì mà con gái tôi dám cho tiền bà? Chắc bà muốn đòi phải đòi cái đứa cháu mùi kia mới đúng chứ. Còn con gái tôi vừa đi làm làm sao biết? Nhưng mà nó với cái thằng sếp nói ở đấy. Nhưng mà mình hỏi bảo tăng một tí theo người ta thì được 400, 400-500 thì mình được 400 cũng được rồi. Thế bà muốn hỏi chẳng hỏi sao bà không biết hỏi cái thằng sếp kia đi. Hỏi con gái của tôi biết cái gì? Nhưng mà sếp nó giao cho nó cầm hết rồi, tiền cho nó cầm, sổ sách nó cầm hết rồi. Thì hỏi bọn kia nó có biết đâu. Mình cũng phải hỏi sếp kia được phép nó con gái tôi mới dám cho chứ. Cháu Vân cũng nói rồi, bảo chỉ hỏi con cơm này thôi, bảo thế. Không, con gái tôi vừa đi làm không dám cho tiền ai đâu. Bây giờ bà muốn hỏi phải hỏi ông đứa cháu mùi kia cơ mới biết chứ. Cứ mà hỏi con gái tôi mà làm gì mà dám cho tiền bà. Nó yêu cái thằng sếp ấy, nó oai lắm. Không phải yêu đâu. Bà đừng nói oan cho con gái tôi nhá. Đấy là cùng nhau làm ăn thôi, không phải là yêu đâu. Không yêu tại sao con Vân ấy, nó bực lắm đấy. Đấy là chắc là cháu Vân hiểu nhầm thôi. Con gái tôi không có yêu đứa cháu mùi đâu. Nó bảo tranh người yêu của nó. Không phải đâu. Đấy là chắc là cháu Vân ghen nhầm rồi. Nhưng mà Con bà gái cũng, tôi làm gì vừa đi làm mà dám yêu người như thế. nhưng mà bà cũng đi, bà sao biết nó yêu làm thế nào, bà sao biết? Lúc nào về đây cũng thấy gọi bằng chị thôi, có phải bằng em đâu. Nếu giả sử đứa cháu mùi kia gọi bằng em thì tôi vẫn khả nghi một tí. Nhưng mà cháu mùi kia là toàn gọi bằng chị thôi. Tôi đi làm ở đây á, suốt ngày nó theo đít thằng Mùi ấy, Thế như là vợ chồng luôn. bà đi làm lâu chưa? Bà cũng đi làm được 1-2 ngày rồi. Thế bà vừa đi làm 1-2 ngày mà bà đòi tiền lương cao như thế? Những người đi làm lâu mới được như thế thôi bà ơi. Người vừa đi thì được lương kém hơn chứ. Tôi vẫn làm khỏe lắm mà, không phải tôi không biết làm đâu. Tôi làm khỏe, làm giỏi lắm, nhưng mà cũng phải trả tôi khoảng 400 chứ. Trả tôi mới 300 thì mình làm là chẳng mất công lắm mà có được cái gì tiền đâu. Tôi nói cho bà biết nhá. Kể cả bây giờ đi công ty cũng thế thôi. Vừa đi không bao giờ mà cái ông chủ giả tiền to. Bao giờ mình cũng phải đầu tháng mình cũng phải vừa đi làm ấy. Nó cũng giả tiền bé thôi. Khi nào mình làm lâu thì công ty mới giả cho nhiều chứ. To bé cái gì, 300 bạc này mình làm được cái gì? Ngày công phải 400, buổi 200 thì mới Thế- vào công chứ. Thế bà chia rẻ không đi làm thì thôi. Bà nói cho tôi làm gì? Bây giờ Con tôi gái- không làm rồi. Không làm thôi. Bà chê rẻ không làm thì thôi. Tôi có bắt bà làm đâu. Tôi cũng nhiều việc lắm, bây giờ tôi không làm đâu, dễ quá tôi không làm đâu. Bây giờ tôi đang chuẩn bị làm nhà này, còn đi chặt cây này, chặt các loại này, con trẻ lạt này, làm nhà, có thời gian đâu. Thế bà chuẩn bị đồ đầy đủ hết chưa? Cây các loại là có cũng chuẩn bị rồi, nhưng mà còn một tí lạt nữa còn chưa đi chặt được. Tí Nó lặt bảo không có thời gian. Tí lặt cũng việc nhẹ thôi bà. Cố gắng đi chặt cây với trẻ thôi. Không phải Đến làm hôm chứ. bà làm ấy, mẹ con tôi mới xuống thôi. Tôi Bây giờ làm mà tôi xuống của bà thì tôi còn nhiều việc lắm. Vườn còn rậm lắm, chưa cào được. Cào về xong mấy 1-2 hôm mới trồng rau xanh vào nữa chứ. thôi. Bây giờ tôi không nói chuyện với bà nữa. Bà nhớ nhá, đến lúc đấy nhá, bà phải đem 3 con gà 2 con vịt rồi, và phải bắt con thật to mới được bắt đi nhá. Con bé con gầy mới bắt đi thì tôi không chấp nhận đâu. Bé đi gầy thì không nên ăn thịt đâu. Tôi làm gì biết mà con nào gầy con nào béo. Tôi cứ vào chuồng xong
bắt được con nào là được con đấy là bà cứ nói tôi bảo tôi bắt con gà con nào béo á, tôi có biết là con nào béo con nào gầy đâu. Chọn chọn xem nào, con nào to béo là bắt được rồi. Thôi tôi cũng nói nhiều với bà đấy, tôi đi kiểm xem vịt. Bà đi thì đi. Này con tôi cũng đang ngồi cào vườn đấy, có thời gian nói chuyện với bà nhiều. Bây giờ người ta thì còn đòi quả con to, vịt cũng đòi con to con béo. Mình nó không nuôi mình còn không đòi như thế. Con nhé, con hay là mẹ con mình đi xem, sợ khi bà đứng đến xong bà bắt đi nhỉ, đi con đi đi xem lại một lúc là về cào, sợ khi bà đứng đến xong bà bắt đi. Đấy, còn to mà. Mai phải nếu đi phải bắt bảo bắt nó có cái loại này cơ, con to này bắt đi mới đủ ăn, còn cái loại bé bé kia thì bắt đi không đủ ăn đâu. Có to nhiều mà, còn mấy con to đấy, có mấy con to lắm mà. Thế bà bảo mẹ con tôi bán con nào to bán đi, mẹ con tôi có lúc muốn ăn ạ. Thế mẹ con tôi lại ăn cái gì? Đây còn nhiều mà. Cứ để một con hai con có loại cái giống to để cho hai mẹ con để. Đây, bắt cái loại to nhất đây. Đây kia. Kìa kìa con đen đen nữa, ôi con trắng kia to thật. Lại thế. Tầm khoảng một con hai con thôi. Lại đấy chắc có mỗi con có 3-4 cân đấy nhỉ. Đấy, bắt lại đấy nó mới đủ ăn. Bà, may bắt cái con này này. Cái con này to này. Đấy trên có 2-3 con to lắm này. Gà đấy. Đây là con trống mẹ con tôi để làm giống thôi, bắt cho bà, mẹ con tôi chẳng hết giống à. Đây bắt con này nữa. Đây trên có 2-3 con. Cái này là gà giống đó. Chắc bắt cho bà mấy con bé này thôi. Ui, bé bắt đi làm gì? Thế thì con bảo tôi bắt con trống tôi chẳng hết giống à? Trên ở trên có to lắm kìa, đời kìa. Để nó đẻ trứng, con mẹ để trứng nó chứ. Ui, con gà kiến nữa. Đòi con gà mẹ, gà trống cũng đòi thế này tôi chẳng hết giống à? Thôi. Rồi bà sao làm như thế, mẹ con tôi không thích đâu. Tôi đã nói Đòi rồi. lấy đi, còn đòi con trống, con mẹ thì Con này tôi không, để làm giống chứ. con này không bắt thì thôi, tôi có bảo bắt con này, có bắt mấy con trên kia. Con trống chưa? Kia cũng con mẹ còn để làm giống, con trống để làm giống thôi. Ô. Đấy, đến lúc là bắt mấy con gà to nhất, mấy con vịt đây. 3 con vịt thật to này. Với 1-2 con gà là được rồi. Với 4-5 con 6 con thôi. Không lấy nhiều đâu. Chắc mẹ con tôi lấy tầm khoảng 4 con thôi, mẹ con tôi còn nuôi để đẻ trứng chứ. Thế thì cho bà hết thế này thì 5-6 con thì tôi chẳng sắp hết rồi. Cái vịt để trứng tôi không đòi đâu. Tôi chỉ đòi mấy con gà to tướng, mấy con gà to với mấy con vịt to loại này này. Tôi nuôi khó, mẹ con tôi nuôi vất vả, tôi cũng để lúc nào có khách hay là mẹ con tôi đi làm vất về, mệt về không có tiền mua thịt thì mẹ con tôi cũng thường cũng mổ một con hai con ăn chứ. Nhưng mà có cái đàn này nhiều mà. Cái đàn kia bé này. để trứng thôi, đàn kia không mổ đâu. Bà cứ lúc nào cũng bảo để bà hai mẹ con bà chỉ ăn con bé này thôi. Con bé này thì hai mẹ con nó ăn một con chưa hết mà. Nhưng mà con bé đấy là vịt siêu trứng, mẹ con tôi nuôi để trứng về mẹ con tôi đi nhặt, nhìn thấy sướng lắm bà. Trước mẹ con tôi đi nhặt là trứng ở ngoài kia ấy, thấy nhiều, thấy thích lắm. Bây giờ tôi muốn nuôi nhiều để trứng đi nhặt, nhìn thấy sướng lắm bà. Trứng vịt thì không mổ thì mổ gà này, đây này. Đây Gà này, đây. gà mấy con này chắc mấy hôm lấy đi cho bà thôi, tôi Tôi không dùng là bé này đâu. Tôi dùng mấy con to tướng kia trên kìa. mấy con to kia là để làm giống. Con gà trắng kìa, với gà cái màu ấy. Tôi đã nói cho bà không hiểu à? Gà mẹ tôi để làm giống, gà trống để làm giống để sáng còn thức người dậy chứ. Mẹ con tôi ở đây có cái gì? Mỗi một nhà là phải có gà trống để thức mình dậy chứ. Đúng là chuyện rồi đấy.
đã về dặn bảo lấy gà đi mà cứ ở đây mà kỳ kèo. Mà khi yên tâm đi, hôm đấy mẹ con tôi không mang xuống nhưng mà không biết mang con nào thôi. Mang 3-4 con thôi, mang nhiều quá thì mẹ con tôi nuôi vất cũng để mẹ con tôi cũng có lúc có khách mẹ con tôi cũng ăn mổ ăn chứ. Nhưng mà hai mẹ con bà xuống hộ tôi làm thì mang đi hai mẹ con cũng được ăn mà. Mẹ con tôi không ăn bao nhiêu đâu, ăn ít lắm. Lấy đi cũng cùng nhau ăn thôi mà. Có gì đâu. Đấy, con này to nhất này. Ở trên có 2 con to nhất này kìa. Ôi giời, thật. Có phải bà nuôi đâu mà bà thích con nào mà chỉ con đấy. Mẹ con tôi nuôi chứ. Nhưng mà là gà của các con mua về thì mình về mình có được ăn con nào đâu. Từ trước đến bây giờ tôi về thì lấy mấy con đi làm nhà thôi. Không thì tôi cũng chẳng đòi gà của bà làm gì đâu. Mua thì được mua thật nhưng mà có thấy đi hộ bắt cây chuối nào về nuôi đâu. Nuôi tôi không cần biết. Đấy, thế không có người nuôi khác lớn thế à bà? Có phải có người nuôi nó mới lớn được chứ. Nuôi lớn tôi có lấy nhiều đâu. Con lấy mấy con thôi. Đấy, hàng 5-6 con chẳng hết à. Muốn nói với bà rồi. Nếu bà tiếc ấy thì không cho thịt, không cho vịt thịt, phê không cho gà thì thôi. Tôi chỉ lấy một con gà thôi. Xong là bắt 4 con vịt to nhất đây. Nếu 4 con vịt đấy có loại to thế này nó không để trứng đâu. Bà chỉ để trứng thì để cái loại bé này thôi. Chắc tôi cho bà được khoảng 2 con vịt với 1 con gà thôi. Còn bao nhiêu thì tôi cũng nuôi vất, tôi cũng vẫn để dành cho mẹ con tôi ăn chứ. Không nói gì nhiều, đến lúc đấy là bằng đấy con là được rồi. Đấy, tôi làm nhà ấy thì con trai cũng mời đông người lắm đấy, khoảng 5-6 mâm cơ mà. 5-6 mâm thì bây giờ bà bảo 2-3 con thì ăn thế nào, không biết ăn đâu. Bà bán hết đi, bán hết mấy con gà vịt to đi, bán hết cái đàn vịt to ấy, xong là mấy 1-2 con gà nữa là mới đủ ăn. Thế thì không biết ít quá thì mình không biết xếp mâm để cho anh em ăn đâu. Thế Anh em cũng làm khó cơ mà. bà cứ khắc từ túc một phần chứ. Chẳng qua mẹ con tôi đi góp là góp một phần chứ. Chứ mà làm nhà mà xem hai mẹ con tôi bao nhiêu thức ăn là cũng xem mẹ con tôi hết à. Tôi không biết đâu, tôi chỉ biết gà vịt ở đây hết rồi là hai mẹ con thì cứ bắt lấy đi thôi, bắt tất đi mấy con to đi. Đến hôm đấy mẹ con tôi đi, tôi chỉ giỏi lắm tôi bắt tầm khoảng 4 con thôi. Nhiều tôi không biết. Vì tôi cũng mất công nuôi mà. Trời mưa suốt ngày cũng đi bắt chuối, bà không được bắt cây nào bà không biết bớt thôi. Tôi đấy suốt ngày đi bắt vào rừng bắt chuối đấy. Nhưng mà bà chỉ biết ở nhà thì bắt một tí chuối nuôi thôi, rồi là không mất tiền, không mất cái gì. Thế mất tí sức thôi mà. Không có người nuôi khắc tử lớn à? Mất tí sức nuôi thôi mà. Bà bảo tôi bắt hàng 5-6 con to kia chẳng hết à? Tôi cho 2 con thôi, không cho nhiều đâu. Bây giờ tôi không nói gì nhiều với bà nữa. Đến lúc đấy ấy thì bắt đi cái đàn to ấy, bắt 5-6 con đi, 7 con đi. Tôi không biết. Bây giờ tôi đi về đây. Lúc nào đến mà hôm đấy đấy cứ hai mẹ con vác đi cho tôi 5-6-7 con đi cho nó đủ ăn đi. Đấy là tùy mẹ con tôi mang con nào là 2 con đấy chứ. Chứ mà có phải bà nuôi đâu mà bà về bà đòi hàng 6 con. Tôi không cãi với bà đâu. Mẹ con tôi đi về mẹ con tôi đấy thích mà mang mấy con thì tùy theo mẹ con tôi nữa chứ. Sao mà bà bắt ép mẹ con tôi mang nhiều thế này? Bây giờ tôi không cãi với bà nữa. Túc một phần. Tôi chỉ biết mà đòi mẹ con tôi à? Tôi chỉ biết đến đấy là được bằng đấy con là được rồi. Tôi đi về ấy. 3-4 con thôi, bắt nhiều cơ, 3-4 con đủ đâu. Kệ, đủ cũng tùy bà chứ. Nhà của bà có phải nhà của tôi đâu. Buồn cười con này. Nó nuôi đâu. Mà bắt mình 5-6 con. Thế mình chẳng hết à. Mẹ đi mưa nắng cũng đi bắt chuối về. Mẹ con không đòi. Đó là tùy theo mẹ con mình đi mang con nào hay con đấy nữa. Mưa rồi.
con bác đi. Cái bà này nói thế này làm sao mà con mình biết gì, cứ nói bảo ngày mai ngày kia, hay là mẹ cho mình ngày mai ngày kia cũng đi xem này, bắt tầm 3-4 con thôi, không bắt nhiều đâu. Mẹ muốn để dành khi nào mình có khách mình ngủ cho khách ăn với lại cả gia đình mà con mình ăn chứ. Đòi nhiều thế này mình trả hết à? Đào đi xong rồi, để mấy hôm cỏ chết xong rồi mẹ đào luống lên xong là gieo rau muống vào. Chắc con theo mẹ đi lấy củi nhé. Mẹ thấy củi nhà cũng hết rồi, đi lấy về để mới có nhóm lửa. Thôi, về đi. Thì có vậy. Đi luôn thôi con.
Cái này kéo cả cái này đi nữa. Kéo đi dồn vào một chỗ tí mẹ chặt thành đó đi.
Con ở đây nhá. Mẹ xuống dưới đi chặt một cây về trẻ làm lặn nhé. Cái quỷ này không có lạt buộc bác để về đây. Đó, về đây. Lặn đây con ơi. Kéo một dây đấy, một cây dây ra. Con buộc đây nhé, mẹ lên trên buộc mình bó ở trên này.